Và xin chào tất cả mọi người đã quay lại với kênh HNT Review. Thì xin giới thiệu cho các bạn nào lần đầu tới với kênh mình, thì kênh mình sẽ là kênh để mà mình chia sẻ các kiến thức về lập trình nhúng và các kiến thức về điện tử, công nghệ, cũng như là điện gia dụng. Thì hôm nay video này mình xin giới thiệu cho các bạn đến một cái sản phẩm, là một cái switch Vegan Silent của nhà Eco. Thì đây là cái bề ngoài của cái hộp. Khi mà chúng ta mua về thì cái hộp này nó sẽ bao gồm 45 switch đựng ở trong đây. Thì bây giờ chúng ta sẽ xem qua cái bề ngoài của nó nha. Ok, thì trước tiên về cảm nhận đầu tiên thì với mình đây là một cái hộp nó cũng khá là nhỏ gọn, chỉnh chu và cầm nắm là rất là ok. Có thể là trong quá trình vận chuyển hay là ở shop nó bị có một cái lần xước như thế này, nhưng mà nếu mà không sao cả. Bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu mở từ hướng này đi. Ok. Ok, khi mà chúng ta mở ra là một cái hộp màu trắng tinh như này, có cái tên Eco nó nằm ở dưới, nhìn cũng hay. Để chúng ta mở ra. Rồi, đây là những gì chính của chúng ta ngày hôm nay. 45 cái switch, và ở trong thì nó sẽ có một cái miếng nhựa để đậy lại chặn bụi. Nhìn cũng hay đấy chứ. Đây. Mình thấy đây là các switch của nó. Thì cá nhân mình đang xài cái loại của bàn phím sẵn của bàn phím Eco 5075B Plus Blue and Bright. Thì nó là Eco Switch Cream loại V3 như thế này. Thì sau khoảng thời gian sử dụng khoảng 2-3 năm, cái bàn phím này mình mua cũng khá lâu rồi. Thì cá nhân mình thấy cái tiếng nó cũng rất là ok thôi chứ không có gì. Cũng như là trong quá trình mình sử dụng thì mình cũng có loop switch nghe tiếng cho nó ok hơn. Và giờ sau này thì do là cái tính chất công việc của mình là gõ máy rất là nhiều, nên là cái tiếng của switch mình cần phải điều chỉnh và mình cần nó im lặng hơn nữa, nên là mình mới mua cái loại switch silent của nhà Eco này về. Thì mình có tham khảo trên mạng thì nó cũng có rất là nhiều cái loại silent mà các bạn có dễ thấy hơn của Eco. Hình như là cái loại mà mình nhớ nhất là gần đây là cái bản gì của nhà Atimu, là loại đào hoặc chanh gì đấy, thì nó cũng silent nữa, và mình thấy nó được quảng bá rất là nhiều. Cái này thì mình tham khảo từ nhiều cái video từ nước ngoài và cũng như là ở Việt Nam, thì mình quyết định chọn cái tiếng này về mình thử. Và bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu lắp vào và test cái âm thanh ra của nó như thế nào nhé. Thì trước khi mà chúng ta lắp thì chúng ta thử lấy một con ra để chúng ta test thử xem. Đây, như các bạn thấy là cái tiếng của nó không có quá là lớn, tại vì silent mà. Silent mà lớn quá thì cũng là một vấn đề. Đây thì mình sẽ gõ thử một cái ở đây, các bạn sẽ nghe thử nha. Đây là mình gõ mạnh đấy nhé. Mình thấy các anh chị review mấy cái switch này nè, mình không hiểu tại sao mọi người khi mà test cái tiếng mọi người không đánh mạnh nữa,
đã sai lệch thì mình phải thử gõ mạnh lên để cho chúng ta dễ biết được là nó sai lệch cỡ nào. Mà mọi người cứ gõ theo kiểu nhẹ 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 thì để im nghe thì đúng rồi. Thì bây giờ chúng ta thử nè. Đấy. Giờ chúng ta sẽ chuyển qua thử cái này. Ồ, khác hẳn luôn các bạn. Hầu như là các tiếng nó đã được tiêu âm đi. Theo mình biết thì cái loại này thì nó sẽ có một cái miếng đệm cao su. Thì chúng ta sẽ kiểm chứng nó bằng cách là chúng ta tháo thử ra. Tháo thử ra thì chúng ta sẽ thấy được nó là cái gì thôi. Ok. Ở trong các bạn có thể thấy ở đây người ta đã lúp cho chúng ta một lượng vừa đủ ở trong hai cái phần đường ray này. Đây, các bạn có thể thấy nó có cái phần người ta lúp ở cái thanh này nè. Còn bên đây người ta cũng có đã lúp rồi. Và chúng ta sẽ coi cái nguyên lý tại sao nó là sai lệch. Thì các bạn nhìn vào đây. Các bạn có thể thấy là hai cái bên đây nè, nó đã được bọc một cái miếng cao su, nên là trong cái hành trình nhấn của chúng ta, nó sẽ đụng cái miếng cao su này và nó sẽ làm giảm đi cái âm thanh khi mà chúng ta nhấn vào cái switch. Thì nó sẽ khác gì đối với cái loại mà thông thường không có silent. Thì các bạn thấy là ở đây là người ta đã có gắn một cái miếng như cái miếng cao su ở đây để người ta tiêu bớt cái âm đi. Thì còn đây là cái phiên bản thường, cái phiên bản cream yellow, cũng nhà Ico luôn. Đây. Như các bạn thấy thì ở phần bên đây nó chỉ có là lò xo và hai bên đây mình lúp bình thường thôi, không có gì. Nhưng mà nó sẽ khác ở chỗ là cái này. Như các bạn thấy nè, mình đâu có cái miếng cao su đâu. Hai thanh bên là hai thanh trống trơn, không có cái gì hết. Thì có thể chúng ta thấy được là sự khác biệt dễ thấy nhất của cái loại silent và cái loại không có silent. Okay. Cái này là cream nè, còn cái này là cái loại silent của chúng ta. Mình thấy thì người ta cũng đã bôi khá đủ, nhưng mà mình thấy là bên đây người ta bôi nhiều nè. Ở khúc mà ở cái thanh đây các bạn thấy là cái lượng mỡ người ta bôi cũng hơi nhiều, các bạn có thể thấy được. Nhưng còn bên thanh bên đây á, mình thấy là người ta không bôi gì, có bôi nhưng mà nó không có rõ ràng gì lắm. Mà thôi kệ đi, có thể là mình sẽ lúp lại sao, không sao hết, đã lắp lại. Ok, chúng ta sẽ thử test lại cái âm thanh mà có sai lệch và âm thanh không có sai lệch. Đây, mình ví dụ mình gắn. Gắn lại cái nút diễn được. Ok, giờ chúng ta sẽ nghe thử cái tiếng bình thường nè, rồi cái tiếng sai lệch nè. Để mình gần cho các bạn dễ nghe. Đấy là mình gõ mạnh này đấy nha, đó là các bạn cream gì. Còn các bạn sai lệch nè, hầu như là các bạn
chỉ nghe được cái tiếng đó là cái tiếng va chạm của cái miếng cao su vào cái phần đáy của switch thôi. Đấy, nếu như mà mình đánh nhẹ thì chắc chắn là không ra tiếng luôn, nó như vậy đó, là nó chỉ nghe cái tiếng mà cái keycap chúng ta nhấn xuống thôi. Đây là nhấn bình thường, nhấn nhẹ nè, còn nhấn mạnh thì các bạn đánh máy như mình thuộc phím gì kia là chúng ta gõ đâu có nhẹ được, mạnh lên đấy. Tiếng bình thường nhé, còn tiếng là chúng ta sử dụng này, đây gọi các bạn cream nè, các bạn thấy khác bột không, rất là khác bột. Thì bây giờ mình sẽ lắp hết vào cái phần phím đánh chữ thôi, tại vì nó chỉ có 45 bắt pin thì nó là chỉ là 45 cái switch, nhưng mà các bàn phím mình là 75, layout là 75 thì nó tới 81 cái switch được, thì mình phải lựa chọn những cái phần nào mà mình đánh văn bản nhiều nhất thì dĩ nhiên là chúng ta sẽ sử dụng các phần phím văn bản, nếm phím delete, enter hay là caps lock, tab, control thì mình sẽ lựa các phần phím mà mình hay sử dụng và mình sẽ gắn vào đây. Thì mời các bạn xem qua cái quá trình mình tua nha. Ok, sau khi mà mình đã lắp vào cái bàn phím của mình thì các phím dì số thì mình sẽ để là cái cream, còn các phần như là các phím chức năng cũng như là các phím chữ ở đây mình sẽ thay bằng cái Beacon Silent của mình. Thì bây giờ chúng ta sẽ nghe thử cái tiếng nhé. Các bạn sẽ thử nghe cái tiếng mà chúng ta sử dụng cái Silent này. Các bạn thấy là tiếng rất là nhỏ. Thử số này. Đấy, đây là cái silent của chúng ta. Còn nếu mà không có silent, bạn cream là nó nhảy. Để mình sẽ thử đánh cho các bạn nghe. Đấy, còn nếu mà chúng ta bấm thường còn nếu mà chúng ta đánh bằng silent thì hầu như là không có nghe tiếng luôn á. Mình khá là ưng cái vụ này, tại vì bây giờ mình bắt đầu thích cái sự yên tĩnh hơn, nên là mình thấy là đánh nó rất là êm, nó cũng đầm tay nữa, nó không quá nặng. Đối với cái tay mình thì đối với mình như thế thì cái hành trình nhấn nó cũng khá là đầm tay rồi, cũng như là cái tiếng của nó không quá là to, cũng như là không có quá là bị đanh hay gì hết, nghe rất là êm. Với cá nhân mình thích như thế này. Đấy, thì cảm ơn mọi người đã xem qua cái phần mà mình review về cái bàn phím như này. Thì đối với cá nhân mình, khi mà bắt đầu chuyển qua cái phần silent này thì mình cũng thấy nó rất ok rồi. Cái mong đợi của mình từ một cái switch silent như thế này thì nó cũng đã đáp ứng đủ cái nhu cầu của mình, và cũng như là cái cảm giác tay khi nhấn vào hết switch thì nó cũng khá là êm tay. Thì nếu như mà mọi người thích cái video này và thấy cái video này hữu ích thì mong là mọi người sẽ ủng hộ mình bằng cách like, subscribe cái
video này giúp mình nhé. Cảm ơn mọi người rất nhiều.